Lời xin lỗi chính thức với Triệu Lệ Dĩnh của Phùng Thiệu Phong làm cả cộng đồng mạng cảm động. Thành thật mà nói, điều khiến mọi người hào hứng trong ngành giải trí hiện nay không phải lúc nào cũng là những bộ phim lịch sử được chỉnh sửa kỹ lưỡng, mà chính là những tình tiết gay cấn, kịch tính diễn ra ngoài màn ảnh, nơi các nhân vật tung ra một đòn kết liễu đầy thỏa mãn. Ai mà ngờ được món quà lớn đầu tiên của tháng 4 lại chính là tờ Nhân dân Nhật báo của Tòa án Nhân dân tối cao đứng ra tạo cơ hội cho Hinh Bao. Triệu Lệ Dĩnh trút bỏ cơn giận dữ kìm nén bấy lâu nay. Đây không phải là việc bảo vệ quyền lợi người nổi tiếng thông thường, đây là tiếng chuông báo tử vang dội dành cho những anh hùng bàn phím trên mạng. Trong lúc mọi người đang ngơ ngác nhìn những gương mặt mới nổi lên trên mạng xã hội, một tuyên bố xin lỗi từ phía tòa án đã bất ngờ xuất hiện trên trang nhất. Có thể Wang Cheng không phải là một cái tên nổi bật trong mắt công chúng, nhưng ông ta đã là một nhân vật quan trọng trong danh sách bảo vệ quyền lợi của Chao Lia-hing từ khá lâu rồi. Ông ta rất giỏi trong việc lan truyền tin đồn thất thiệt, sử dụng ngôn từ xúc phạm, thậm chí còn tiến hành các chiến dịch bôi nhọ ác ý chống lại Triệu Lệ Dĩnh. Và kết quả là gì? Việc cấm tài khoản trên nền tảng chỉ là món khai vị, giải quyết vấn đề bằng pháp luật mới là món chính. Phán quyết sơ thẩm của tòa án rất rõ ràng, đăng lời xin lỗi trên báo. Đây không chỉ đơn thuần là một lời xin lỗi được đăng trên tài khoản mạng xã hội cá nhân, mà là một lời thừa nhận thất bại công khai trên một ấn phẩm chính thức có uy tín cao. Chứng kiến cái tên từng kiêu ngạo và khoe khoang sau màn hình giờ chỉ còn là một mẩu chữ khô khan ở góc báo, sự trớ trêu tột cùng ấy lại mang đến cho người hâm mộ cảm giác thỏa mãn hơn bất kỳ cái kết nào. Nếu suy nghĩ kỹ hơn, câu nói của Phùng Thiệu Phong trong một cuộc phỏng vấn cũ, mọi thứ đều có cái giá của nó, không chỉ là một lời nói bâng quơ. Hồi đó, mọi người đều bận rộn tìm kiếm những khoảnh khắc ngọt ngào hoặc đưa ra những lời nhận xét mỉa mai về cuộc hôn nhân của họ, và không ai nhận ra rằng câu nói này đầy hàm ý về nhân quả và định mệnh thực chất đã tạo tiền đề cho những kẻ tung tin đồn thất thiệt trên mạng sau này. Nếu bạn muốn nổi bật trong giới này bằng cách trà đạp lên phẩm giá của người khác thì bạn phải chuẩn bị tinh thần để mất đi chút thể diện cuối cùng còn sót lại. Phùng Thiệu Phong quả thực đã nhìn thấu được sự lạnh lùng của ngành giải trí, và anh cũng nhận thấy rằng một số người đang trên đường phải trả giá cho điều đó. Nhắc đến điều này, phải công nhận sự của Triệu Lệ Dĩnh. Một số người, khi bị cuốn vào tin đồn, có thể mất bình tĩnh và dành toàn bộ thời gian để cố gắng chứng minh bản thân, như thể họ muốn xé toạc trái tim mình ra và cho người lạ xem. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác, sự lạnh lùng và cứng rắn vốn có của cô có lẽ đã được mài giũa trong những năm tháng đóng các vai phụ. Bạn còn nhớ khi cô ấy tham gia chương trình Yahoo Search Star không? Một cô gái quê không được đào tạo bài bản đã giành chức vô địch trong nhóm của Phân Xiaogang nhờ sự kiên trì của mình. Lúc đó, đạo diễn chỉ vào mặt cô ấy và nói, mặt tròn không thể đóng vai nữ chính. Nếu đó là một cô gái trẻ bình thường, có lẽ cô ấy sẽ về nhà khóc lóc và muốn cạo cằm. Nhưng còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Với khuôn mặt tròn trịa, cô ấy nhất quyết tạo dựng chỗ đứng riêng cho mình trong cái gọi là công thức nữ chính. Này, hãy nhìn vào tình hình hiện tại của các nữ diễn viên sinh sau năm 1985. Mặc dù danh hiệu nữ hoàng rating đã đổi chủ trong 2 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn như một lá bài chủ lực trong bộ bài. Từ Lưu Chân thì đã tạo nên kỳ tích về tỷ lệ người xem, đến người phụ nữ thực tế đã giành được cả giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng. Mỗi bước đi của cô ấy đều thể hiện rằng tôi không có ý định khách sáo với các người. Sau khi ly hôn, một số người nổi tiếng phải chịu tổn thất trong khi những người khác lại gặp khó khăn trong các mối quan hệ. Tuy nhiên, cô ấy lại dốc toàn bộ tâm huyết vào công việc làm phim, mang sự thẳng thắn và quyết đoán trong câu nói nổi tiếng, hãy quên nó đi, vào cuộc sống nghề nghiệp của mình. Dù là bộ phim gây bất ngờ năm ngoái, Hoa Hướng Dương, hay loạt phim truyền hình mà đài truyền hình Chiết Giang vừa bắt đầu mùa thứ 2, hiệu ứng đuôi dài, đáng sợ minh họa một điều, sự tôn trọng của công chúng dành cho những tác phẩm xuất sắc được củng cố bởi một loạt các tác phẩm tuyệt vời. Chớ trêu thay, sức mạnh thầm lặng này lại khiến một số người ảo tưởng rằng họ dễ bị bắt nạt. Họ cho rằng nếu bạn đi cúi đầu và không gây ra tiếng động, bạn là một kẻ hèn nhát. Kết quả là, những hành vi bôi nhọ, vu khống đó ngày càng trở nên quá đáng. Trường hợp của Wang Cheng là một ví dụ điển hình của việc tự đào mồ chôn mình. Trong khi anh ta đang điên cuồng gõ bàn phím, cố gắng kiếm tiền từ lượng truy cập trực tuyến ít ỏi của mình bằng cách bôi nhọ người nổi tiếng, cán cân công lý đã bắt đầu nghiêng về phía công lý trong bóng tối. Sự kết hợp giữa việc cấm tài khoản trên các nền tảng chính thức và lời xin lỗi theo yêu cầu của tòa án không chỉ giúp Triệu Lệ Dĩnh trút bỏ cơn giận mà còn dội một gáo nước lạnh vào toàn bộ dư luận trên mạng. Trong cuộc chơi đầy giấy tiền bạc và giao thông phức tạp này, luật pháp cuối cùng chỉ là rào cản duy nhất. Điều đáng nói là cách mà người nổi tiếng đối phó với những người chỉ trích hiện nay thực sự đang thay đổi. Trước đây, người ta tin vào câu tục ngữ, hòa thuận mang lại giàu có, và khi một hãng phim đưa ra tuyên bố, đó hầu hết chỉ là lời đe dọa. Thái độ của Triệu Lệ Dĩnh lần này vô cùng rõ ràng, tôi đang tận dụng từng giây phút để trau dồi kỹ năng diễn xuất để có thể đối thoại với những người xuất sắc, chứ không phải tranh cãi với anh trong vũng bùn. Nếu ngươi cứ khăng khăng thò bàn tay bẩn thỉu ra,
ta sẽ đập nát chúng bằng cái búa của ta. Sự tỉnh táo và chuyên nghiệp như vậy chính là điều đang thiếu hụt trầm trọng nhất trong ngành giải trí Trung Quốc hiện nay. Chúng ta thường nói, nếu muốn đội vương miện, bạn phải gánh vác trọng trách của nó, nhưng trọng trách này không bao giờ nên bao gồm việc bị vu khống mà không có lý do chính đáng. Một số người nói, bạn là người nổi tiếng, bạn kiếm được rất nhiều tiền, nhận một chút chỉ trích thì có gì sai. Chính phát ngôn này đã mang một giọng điệu chua chát và đầy thành kiến. Quyền và phẩm giá không được quyết định bởi số tiền trong tài khoản. Nhìn vào bức thư xin lỗi được viết rõ ràng của tòa án, tôi không khỏi thắc mắc với những kẻ tung tin đồn thất thiệt vẫn đang âm thầm chờ cơ hội. Liệu các người có thực sự đủ khả năng trả giá cho điều này không? Cuộc sống không phải là một bộ phim tình cảm lãng mạn, không có ông già Noel nào từ trên trời rơi xuống và xóa bỏ hết những phiền nhiễu không cần thiết cho bạn cả. Bạn phải giống như Triệu Lệ Dĩnh, dựng nên những bức tường cao giữa những nghi ngờ và xây dựng nên những lâu đài từ đống đổ nát. Khi cô ấy xuất hiện trở lại dưới ánh đèn sân khấu với mái tóc ngắn cá tính, những con quỷ và quái vật phía sau cô đã từ lâu tan thành bụi dưới ánh mặt trời. Bước nhảy vọt từ diễn viên quần chúng lên những diễn viên mà giới tư bản không thể kiểm soát, về bản chất là một sự chế nhạo những quy tắc lỗi thời. Vì Phùng Thiệu Phong nói đúng, giá cả có thể bị trả muộn nhưng chắc chắn sẽ được thanh toán khi đến lúc quyết toán. Đối với công chúng, việc hiểu được phản ứng tiêu cực này của bản chất con người có lẽ ý nghĩa hơn nhiều so với việc chỉ đơn thuần thích thú với những lời đồn thổi. Còn về việc liệu trong tương lai sẽ xuất hiện thêm những nhân vật oang cheng khác hay không, chắc hẳn họ đang vô cùng lo lắng khi nhìn thấy thông báo xin lỗi trên báo.